Xin chào toàn thể các bạn đã đến với kênh Kiến thức chuyên sâu. Nếu bạn cần biết tin gì hot nhất vào ngày hôm nay, có vẻ như mạng lưới truyền thông lớn nhất nhì của Mỹ đã chính thức xóa sổ Ukraine ra khỏi những danh sách đề xuất của bọn họ. Điều này có nghĩa là gì? Các cụm từ liên quan đến cuộc chiến của Ukraine sẽ không còn được ưu tiên đề xuất dẫn đầu các xu hướng trên mạng xã hội Twitter. Mạng xã hội Twitter của tỷ phú Elon Musk đã chính thức đi ngược lại các chính sách của chính quyền ông Biden trong công tác ủng hộ Ukraine trên mọi mặt trận, đáng chú ý nhất là về mặt truyền thông. Ngay lập tức, văn phòng của Tổng thống Zelensky đã bày tỏ sự phẫn nộ của bọn họ trước sự biến mất của Ukraine ra khỏi mạng xã hội lớn nhất của Mỹ là Twitter. Cố vấn của chánh văn phòng Tổng thống Ukraine Mikhailo Podolyak công khai bày tỏ sự bức xúc của mình trên truyền thông. Ông cho rằng từ khi Elon Musk lên nắm quyền mạng xã hội của Twitter thì các vấn đề liên quan tới Ukraine đang bị biến đổi theo một chiều hướng ngày càng xấu hơn. Vào ngày hôm nay, một loạt các chủ đề liên quan tới xung đột ở Ukraine đã đều đồng loạt biến mất hay bị kiểm duyệt ra khỏi các xu hướng hàng đầu trên Twitter. Tất cả những người dùng không thể đăng ký hoặc truy nhập vào các hồ sơ thẻ tác mang tên Ukraine. Chúng tôi không hiểu chuyện gì đã xảy ra, nhưng tất cả mọi chuyện đều liên quan tới Elon Musk. Có vẻ như ông ấy đang muốn Ukraine hoàn toàn biến mất trên thế giới. Đây chính là con dao hai lưỡi của truyền thông. Một mặt, nó khiến một người bỗng chốc nổi tiếng trên toàn thế giới. Mặt khác, nó cũng có thể khiến một người đang cực kỳ nổi tiếng bỗng chốc cũng biến mất khỏi thế giới này mà không một ai biết hay tìm được các hồ sơ liên quan. Đây chính là sức mạnh của truyền thông, một thứ vũ khí đáng sợ nhất mà một phương Tây tập thể đang sở hữu. Nhưng có vẻ như giờ đây Twitter đang chống lại nước Mỹ, hay nói chính xác hơn là Elon Musk đang chống lại Biden. Vào cuối tháng 10 thì Elon Musk cuối cùng đã chốt được thỏa thuận trị giá 44 tỷ đô la để mua lại Twitter. Ngay lập tức, ông hứa sẽ tự do hóa chính sách biên tập của mạng xã hội này, vốn đã bị chỉ trích rộng rãi bởi vì mạng xã hội này kiểm duyệt nội dung rất gắt gao. Ngay lập tức, Elon Musk đã thành lập một hội đồng kiểm duyệt nội dung. Ông hứa rằng cho đến khi hội đồng này đi vào hoạt động, thì Twitter sẽ đưa ra những chính sách mới về việc kiểm duyệt nội dung, cũng như khôi phục lại các tài khoản bị chặn. Và như chúng ta đã biết, ông đã giữ đúng lời hứa khôi phục lại tài khoản bị chặn của cựu Tổng thống Donald Trump trên Twitter. Những tưởng mọi chuyện sẽ dừng lại ở đó, nhưng một loạt các động thái sau đó từ vị tỷ phú Elon Musk này đã cho thấy ông yêu thích Cộng hòa hơn là Dân chủ, hay nói chính xác hơn là ông có xu hướng nghiêng về Đảng Cộng hòa và bài trừ Đảng Dân chủ của Tổng thống Joe Biden. Hành động xóa sổ Ukraine ra khỏi mạng xã hội của Twitter như một động thái cho thấy Elon Musk không hề ủng hộ các chính sách của chính quyền ông Biden, hay nói chính xác hơn là Elon Musk đang chống lại Biden một cách rất rõ ràng trên mạng xã hội này. Ngoài việc công khai chặn Ukraine trên nền tảng mạng xã hội này, Elon Musk còn công khai tung ra một hồ sơ mật, dữ liệu trong đó đã vạch trần những thông tin mà Twitter đã kiểm duyệt nội dung gắt gao như thế nào đối với các chính trị gia ở Mỹ, chỉ 2 tuần trước khi giai đoạn cuối của chiến dịch bầu cử lớn nhất của Mỹ giữa Trump và Biden được công khai. Ngay tại thời điểm này thì các nhà báo đã được Elon Musk cấp quyền truy cập vào dữ liệu mật của Twitter mà ông hứa sẽ tiết lộ chúng mỗi ngày, tổng cộng là 4 ấn phẩm. Hồ sơ mật này khiến chúng ta ngã ngửa về quyền tự do ngôn luận trên các mạng xã hội, nó thực sự có tồn tại hay không, bao gồm ở chính nước Mỹ. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi giải mật mạng xã hội Twitter, và có lẽ nó cũng chính là những chính sách bí mật mà tất cả các mạng xã hội hàng đầu trên thế giới cũng đã và đang thực hiện với tất cả chúng ta. Tệp dữ liệu đầu tiên trên Twitter mà Elon Musk cung cấp với cánh nhà báo đó là những danh sách đen bí mật của mạng xã hội này. Từ dữ liệu mà Elon Musk công bố cho thấy, các nhóm nhân viên của Twitter đã tạo ra một danh sách đen để ngăn chặn các bình luận không mong muốn xuất hiện trong các xu hướng và chủ động hạn chế khả năng hiển thị của toàn bộ các tài khoản hoặc thậm chí các chủ đề thịnh hành có liên quan. Tất cả đã đều được thực hiện một cách bí mật mà không hề thông báo với những người dùng. Thứ hai, sứ mệnh của Twitter đó là không có rào cản. Họ sẽ cung cấp cho bất kỳ ai có khả năng sáng tạo và chia sẻ ý tưởng cũng như thông tin một cách ngay lập tức. Tuy nhiên, không phải là không có các rào cản, mà là các rào cản này sẽ được dựng lên theo thời gian. Đây giống như là một hình thức định hướng người xem tùy theo từng thời điểm. Lấy một ví dụ như tài khoản Jay Hatachari từ Stanford chỉ vì bình luận rằng việc lockdown Covid sẽ gây hại cho trẻ em. Ngay lập tức, các nhân viên của Twitter đã bí mật đưa anh ấy vào một danh sách đen xu hướng. Điều này cũng có nghĩa là những bình luận trong tương lai của anh ấy sẽ không được đưa vào đề xuất để hiển thị cho mọi người nữa. Không chỉ có các tài khoản cá nhân, mà các tài khoản của các chính trị gia hay phe đối lập cũng bị rơi vào tình trạng tương tự. Họ sẽ bị đưa vào danh sách đen, không có đề xuất nếu được yêu cầu. Thuật ngữ này ở Twitter người ta gọi là cấm bóng. Các nhân viên của Twitter gọi hành động này đó là lọc khả năng hiển thị, hay còn được viết tắt là VF. Đại loại, VF sẽ đề cập đến một sự kiểm soát của Twitter đối với khả năng hiển thị của người dùng. Twitter sẽ sử dụng khả năng lọc hiển thị để chặn tìm kiếm cho từng người dùng, giới hạn phạm vi khả năng khám phá của một bài đăng nhất định, hay chặn các bài đăng của người dùng được chọn khiến chúng không bao giờ được xuất hiện trên trang xu hướng, thậm chí bao gồm cả việc click vào các thẻ tác có liên quan. Điều này cũng hoàn toàn trùng khớp với việc khi mà vào ngày hôm nay, Ukraine đã chính thức bị Twitter cho biến mất khỏi danh sách đề xuất, hay cũng có thể nói rằng từ khóa liên quan tới cuộc xung đột ở Ukraine đã chính thức bị đưa vào danh sách đen.
Được rồi, tất cả những điều này thì người dùng chắc chắn là không hề biết rồi. Hôm nay tôi đã nói cho các bạn biết. Và các bạn nghĩ rằng nó chỉ bao gồm mạng xã hội Twitter. Không, tôi nghĩ rằng tất cả các mạng xã hội mà chúng ta đang sử dụng đều sẽ có biện pháp này đến từ những người điều hành chúng. Thậm chí tất cả các mạng xã hội lớn này đều có một nhóm bí mật bao gồm những người đứng đầu bộ phận pháp lý, chính trị để kiểm duyệt các nội dung liên quan tới vấn đề này. Bọn họ nói rằng công việc của bọn họ là kiểm soát tầm nhìn ở mức độ lớn, cũng như kiểm soát việc phân phối nội dung mà những người dùng đăng lên ở mức độ cao. Nhóm này sẽ quyết định những người dùng nào là người vi phạm và có hạn chế khả năng tiếp cận của họ với mọi người hay không. Và chắc chắn, việc có hay không hạn chế, bọn họ cũng thực hiện chính sách này một cách ẩn mình. Bạn cũng có thể cảm nhận được qua hành động này bằng thuật ngữ mà chúng ta hay thường gọi, đó là kênh đang bị bóp tương tác. Cao trào trong tệp hồ sơ mật trên Twitter mà Elon Musk công bố với cánh nhà báo, đó chính là tại sao bọn họ chặn tài khoản của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump. Thế giới biết nhiều về câu chuyện xảy ra tại cuộc bạo loạn trên đồi Capitol vào ngày 6 tháng 1 và lệnh cấm ngày 8 tháng 1 của cựu Tổng thống Mỹ lúc bấy giờ là Donald Trump trên mạng xã hội Twitter. Còn đây là những điều chưa biết mà chúng tôi sẽ nói cho các bạn. Một sự xói mòn về các tiêu chuẩn đạo đức đã xảy ra trong chính ngày hôm đấy tại nội bộ của Twitter. Một loạt các quyết định của các giám đốc điều hành cấp cao trong Twitter lại vi phạm chính sách mà họ đã đề ra cho chúng ta. Dù người ta có nghĩ như thế nào về quyết định cấm Trump trên mạng xã hội của Twitter vào ngày hôm đó, thì câu chuyện trong chính nội bộ của Twitter cũng đã trở thành lịch sử. Ngay cả các nhân viên của Twitter vào thời điểm đó cũng biết rằng đây chính là một cột mốc quan trọng trong biên niên sử về quyền tự do ngôn luận của nước Mỹ. Ngay sau khi bọn họ khóa tài khoản của Trump, thì các giám đốc điều hành của Twitter đã bắt đầu xử lý các quyền lực mới. Họ thậm chí còn chuẩn bị cấm các tổng thống và chính quyền mới của Nhà Trắng trong tương lai. Đúng vậy, thậm chí ngay cả Tổng thống đương nhiệm Joe Biden cũng đã bị đưa vào danh sách đen có thể bị cấm trong tương lai. Tuy nhiên, điều này đã không xảy ra vì theo như giám đốc điều hành tại thời điểm đó cho biết, ông ấy sẽ không bị cấm trên Twitter trừ khi có người cho rằng điều này thật sự cần thiết. Trong khoảng thời gian ra lệnh cấm tạm thời trên Twitter đối với ông Donald Trump, thì các giám đốc điều hành trên mạng xã hội này thường xuyên có những buổi gặp mặt với cơ quan liên bang của Mỹ. Khi mà cuộc bầu cử càng ngày càng đến gần, thì có lẽ các giám đốc điều hành của Twitter đã phải chịu áp lực từ các cơ quan liên bang này. Những người mà họ phải gặp nhau thường xuyên theo thời gian và ngày càng phải vật lộn với những quy tắc và chuẩn mực do các cơ quan này đặt ra trước các vấn đề liên quan tới những phát ngôn của Donald Trump. Hành động cấm ngôn Trump trên mạng xã hội lớn nhất nhì của Mỹ là Twitter là một trong những lý do quan trọng khiến cho vị tổng thống này không thể tái đắc cử tổng thống của nước Mỹ. Và như chúng ta đã biết, Tổng thống Joe Biden đã chính thức đắc cử và Đảng Dân Chủ đã nắm hoàn toàn Quốc hội thay thế cho Đảng Cộng Hòa của Donald Trump. Mọi chuyện chưa dừng lại ở đó. Ngay sau cuộc bầu cử ở Mỹ thì Trump đã cáo buộc Đảng Dân Chủ gian lận trong bầu cử. Ông cho rằng cuộc bầu cử này có gian lận và nó đã bị đánh cắp. Các nhân viên của Twitter không hề thích điều này. Đó là lý do tại sao thẻ tag đang thịnh hành lúc đó là Stop the Steal, có nghĩa là hãy dừng ăn cắp, đã bị nhóm nhân viên của Twitter đưa vào danh sách đen và ngăn chặn chúng. Lúc này, trong quá trình thảo luận nội bộ của các thành viên cao cấp nhất ở Twitter, ngày càng có nhiều lời kêu gọi cấm tài khoản của Trump vĩnh viễn. Đỉnh điểm của lời kêu gọi này, nó đến từ ngày 8 tháng 1 năm 2021. 2 ngày sau sự kiện những người dân xông vào điện Capitol, thì Tổng thống Trump đã có 2 bình luận trên Twitter như sau: 75 triệu người Mỹ yêu nước vĩ đại đã bỏ phiếu cho tôi. Với tiêu chí, nước Mỹ là trên hết và xây dựng một nước Mỹ vĩ đại trở lại. Sẽ có những giọng nói khổng lồ trong tương lai. Các bạn sẽ không bị coi thường hoặc bị đối xử bất công dưới bất kỳ hình thức nào. Ngay sau đó khoảng 1 tiếng, thì Donald Trump lại tiếp tục bình luận trên Twitter như sau: gửi tới tất cả những ai đang hỏi về điều này, tôi sẽ không được tham dự lễ nhậm chức vào ngày 20 tháng 1. Vâng, với 2 dòng bình luận này đã khiến cho Donald Trump bị khóa hoàn toàn tài khoản trên Twitter. Lý do được Twitter đưa ra là do Donald Trump đang có hành vi kích động bạo lực. Nhưng thực tế với 2 dòng bình luận này, điều đó có đúng hay không? Đã có rất nhiều các cuộc thảo luận sôi nổi trong chính lòng của Twitter vào ngày hôm đó. Bởi vì rõ ràng là ngay cả chính chúng ta cũng không thể tìm thấy bất kỳ một hành vi kích động bạo lực nào trong những dòng bình luận mà Tổng thống Donald Trump đã nói. Đúng vậy, nó chỉ là một cái cớ để Twitter chính thức chấm dứt tài khoản của Trump. Ngay cả nhân viên Twitter được giao nhiệm vụ đánh giá các bình luận của Trump cũng đã kết luận rằng Trump không hề vi phạm các chính sách về cộng đồng. Nhân viên này đã viết đánh giá như sau: tôi nghĩ rằng sẽ rất khó để chúng ta nói rằng đây là một sự kích động. Một nhân viên khác cũng đã đánh giá như sau: rõ ràng là ông ấy đang nói những người yêu nước Mỹ là những người đã bỏ phiếu cho ông ấy, chứ không phải là những kẻ khủng bố. Chúng ta có thể gọi như vậy phải không? Tôi không hề thấy có sự kích động nào ở đây cả. Chưa đầy 90 phút sau thì các quan chức của Twitter đã xác nhận rằng các dòng bình luận của Trump không hề vi phạm các chính sách trên mạng xã hội của bọn họ. Tuy nhiên, Vijaya Gadde, một trong những nhân viên cao cấp của nhóm kiểm duyệt chính trị bí mật trên Twitter, đã ngay lập tức gợi ý nhóm kiểm duyệt rằng liệu đây có phải rằng những dòng bình luận đã được mã hóa để kêu gọi bạo lực hay không.
Các nhân viên kiểm duyệt sau khi nghe được những lời gợi ý này thì đã bắt đầu xây dựng lại chính sách. Chỉ vài phút sau đó, các nhân viên kiểm duyệt của Twitter đã chỉ ra rằng dòng bình luận của Donald Trump có thể đã vi phạm chính sách tôn vinh bạo lực của Twitter. Họ giải thích rằng nếu bạn sử dụng thuật ngữ những người Mỹ yêu nước thì theo cách hiểu nào đó, nó là để giải ám chỉ cho những kẻ bạo loạn. Vâng, sự việc tưởng chừng như phi logic, bọn họ lại có thể biến thành logic, thế mới tải. Và sau đó, như các bạn đã biết, mọi chuyện đã trở thành lịch sử. Cựu Tổng thống Donald Trump đã chính thức bị khóa vĩnh viễn tài khoản trên Twitter. Và chỉ sau này, khi mà Elon Musk mua lại Twitter, ông ấy mới mở khóa cho tài khoản của Donald Trump và công bố những hồ sơ mật, khiến cho chúng ta được sáng tỏ phần nào những gì đã xảy ra với Twitter tại thời điểm đó. Chà, rõ ràng là phương Tây luôn giao giảng cho chúng ta về quyền tự do ngôn luận, nhưng họ lại chẳng nói cho chúng ta về những điều này. Thay vào đó thì bọn họ lại chỉ trích và tấn công vào Elon Musk, chỉ vì ông ấy muốn chấm dứt kiểm duyệt chính trị trên nền tảng Twitter và đưa ra ánh sáng những âm mưu thủ đoạn của một số người muốn ngăn chặn quyền tự do ngôn luận trên toàn thể thế giới. Nên nhớ rằng, những thông tin mà Twitter giải mật không chỉ có các vấn đề liên quan tới Donald Trump, mà nó còn là các hồ sơ mật liên quan tới các cáo buộc tham nhũng của gia đình Tổng thống Joe Biden và con trai của ông ấy Hunter Biden. Rõ ràng là chính quyền của Tổng thống Biden không hề thích điều này. Một loạt các động thái gần đây cho thấy các cơ quan liên bang đang có những hành động gắt gao để kiểm duyệt ngược lại Twitter và điều tra về Elon Musk. Ngay cả ở Liên minh châu Âu đã có những lời kêu gọi chặn Twitter bởi các chính trị gia của châu lục này. Ủy viên thị trường nội bộ của EU là Thierry Breton đã chỉ đích danh Elon Musk và nói rằng nếu Twitter không tuân thủ các quy tắc của châu Âu và tiếp tục vi phạm các quy tắc này thì chúng tôi sẽ cấm nền tảng này ở châu Âu. Twitter cần cung cấp các công cụ hiệu quả để hạn chế sự lan truyền của dối trá và hận thù. Bọn họ cần phải đáp ứng được các tiêu chí này nếu muốn tiếp tục được hoạt động tại thị trường châu Âu. Vâng, ai là người đánh giá được những lời bình luận đó là dối trá và đầy hận thù? Rõ ràng là việc Elon Musk muốn ngừng kiểm duyệt các nội dung về chính trị trên Twitter đã cho thấy cả Mỹ và Liên minh châu Âu đều không hề thích điều này. Những lời ủng hộ quyền tự do ngôn luận đâu rồi? Rõ ràng là bọn họ đang cho chúng ta thấy những hành động đi ngược lại với những lời nói đó. Còn tất cả các bạn có cảm nghĩ như thế nào về vấn đề này? Hãy bình luận ở phần bên dưới nhé. Còn bây giờ thì bye bye.